anesthetic or topical antimicrobiological agent that we use is one which has silver ions. Và loại thuốc sát khuẩn trên da mà bác sĩ sẽ bàn tới là sau. Patients presenting with systemic symptoms of infections such as fever, chills, erysipelas, or cellulitis must be considered and systemic treatment is necessary. Microbiology and culture sensitivity could aid selection of the right antimicrobial agent, though we do not rely on them. Và đối với các bệnh nhân biểu hiện triệu chứng nhiễm trùng toàn thân, sốt, ớn lạnh, viêm quầng hay là viêm mô tế bào thì cần được cân nhắc cho trị liệu toàn thân cần thiết. Và đồng thời thì độ nhạy của mẫu xét nghiệm nuôi cấy vi sinh có thể hỗ trợ ta trong việc lựa chọn đúng tác nhân kháng vi sinh và thuốc sát khuẩn. Tuy nhiên ta không phụ thuộc vào các mẫu xét nghiệm nuôi cấy này. So the basic point that I'm trying to make here is that start using compression even before you get the bacterial culture and sensitivity reports. Và điều bác sĩ muốn nhấn mạnh là ta cần nén ép ngay cả khi trước nhận được kết quả của mẫu xét nghiệm nuôi cấy. Now, let's talk a little bit about the compression fabric and application techniques. Và bây giờ ta sẽ nói một ít về các kỹ thuật sử dụng băng dán và cũng như việc sử dụng vải nén ép như thế nào. The fabric of the compression bandage and application techniques are important considerations. Vì chất liệu vải của băng và kỹ thuật quấn hoặc dán là hai yếu tố quan trọng ta cần cân nhắc. They both singularly or together can contribute to the infection. Dù đơn phương hay là kết hợp thì hai yếu tố này đều góp phần vào việc viêm nhiễm. Appropriate choice of dressing and concomitant use of compression is crucial, and this is an important aspect that one must start learning by knowledge and experience. Và lựa chọn băng gạc phù hợp và sử dụng song song băng gạc đó với phương pháp nén ép là cần thiết, là một điều quan trọng mà ta cần học. Some of the material used themselves could produce a local allergy. Và ngay cả một số chất liệu vải ta sử dụng có thể làm cho bệnh nhân bị dị ứng ở cục bộ. In case of suspicion of the compression application or material contributing to the infection, for example, lateral pressure on toes with interdigital maceration, then a modification of the compression is necessary. Trong trường hợp ta nghi ngờ là kỹ thuật nén ép hoặc là chất liệu nén ép có vai trò trong việc gây ra nhiễm trùng, chẳng hạn như là ngón chân cái bị chịu áp lực từ bên cùng tình trạng bật da do kẽ chân bị ẩm ướt, thì ta cần điều chỉnh lại phương pháp nén ép. And I think India and Vietnam share a lot of common points. We have to be careful to use synthetic materials, and we have found cotton-rich materials to be more beneficial. Và có một điểm chung ở Ấn Độ và Việt Nam là ta sử dụng chất liệu tổng hợp khá là nhiều. Và bằng chứng đã cho thấy là sử dụng các chất liệu vải nén ép từ cô tông thì có thoáng hơn và dễ chịu hơn. So this brings us to the conclusion of this slide that the right size and appropriate fabric of compression stocking as per the patient is necessary. Và vì thế kết luận của trang này là ta cần sử dụng vớ nén ép kích thước cũng như chất liệu phù hợp cho mỗi bệnh nhân ở mỗi điều kiện khác nhau. Now, selecting the compression bandage. Và đến với việc lựa chọn băng nén ép. Leg measurement is specified by the manufacturers to ensure that the gradient is maintained.
Đầu tiên, ta cần đo kích thước cẳng chân theo hướng dẫn của nhà sản xuất để có thể đảm bảo được chênh lệch của áp lực. And I would like to make a very important point here that leg shapes vary from region to region. Và bác sĩ muốn nhấn mạnh là hình dáng của cẳng chân thì khác nhau từ vùng miền này tới vùng miền khác và cũng ở độ cao khác nhau của chân. About 2 years ago, we had a publication come from northern India, which showed that the shape of the India population in that region was different from what the standard compression stockings are. Và đã có trường hợp bác sĩ có thể thấy là các bệnh nhân đến từ Bắc Ấn Độ thì có hình dáng chân khác với hình dáng chân chuẩn ở trong hướng dẫn của nhà sản xuất. And this is important because an incorrect fit or localized pressure on the skin and underlying tissue can be detrimental. Exacerbation of underlying conditions, for example, worsening of venous insufficiency and new areas of skin necrosis may appear. Và điều này thì quan trọng để cân nhắc bởi vì kích cỡ của băng nén ép không vừa hay là áp lực bị dồn quá nhiều vào một vùng nhỏ ở trên da và mô phía dưới thì có tác hại lớn, chẳng hạn như là làm tệ hơn tình trạng gốc, ví dụ như làm giảm lưu thông mạch máu sẵn không hiệu quả trong tĩnh mạch hoặc là tạo các vùng hoại tử da mới. So now there is a compression paradox, points to ponder. Và bởi vậy ta có nghịch lý nén ép, từ đó có một số điểm mà ta cần suy gẫm. Recent evidence demonstrates effects of compression seem to be located in the deep system and less on the superficial veins. Bằng chứng gần đây thì cho thấy là việc nén ép có tác dụng chủ yếu lên mạch sâu hơn là mạch nông. So it is hypothesized that the increase of the intramuscular pressure acting on the muscular veins has a direct effect on the calf pump function and enhances calf pump ejection. Vì thế có giải thích cho rằng áp suất nội ở trong cơ tăng lên và tác động lên tĩnh mạch cơ, và vì thế nó có thể tác động trực tiếp lên chức năng bơm máu của cẳng chân và cải thiện sức tống máu của cẳng chân. And this brings us to a very important point that affects compliance in countries where there are challenges produced by the warm weather. Và từ đó có một lý thuyết cho rằng nén ép sẽ ảnh hưởng đến việc tính thuận của mạch máu, đặc biệt ở các nước mà có khí hậu nóng. This supports the idea that compression should be focused on the calf muscles and that graduated compression along the thigh is not mandatory, and this improves compliance to a very great degree. Và lý thuyết này thì ủng hộ ý rằng nén ép nên được tập trung ở cơ cẳng chân thôi, và nén ép tăng dần theo chiều dài của đùi là không cần thiết, bởi vì nén ép đã cải thiện cách đáng kể độ tính thuận của tĩnh mạch. It also makes sense that higher intramuscular pressures provided by the working pressure of inelastic compression devices work more efficiently on the calf pump. Và điều này thì có lý, bởi vì áp suất ở trong cơ cao do áp lực tạo bởi dụng cụ nén ép không co giãn thì sẽ tác động hiệu quả. So what is the advice to the patients? Và vì thế thì ta cần khuyến cáo bệnh nhân thế nào? Practicing good skin hygiene. Đầu tiên, bệnh nhân cần vệ sinh da tốt. Keeping the skin moisturized so that it doesn't flake or crack easily.
Tiếp theo là cần giữ ẩm da, không để cho da bị nứt nẻ dễ dàng. Recommend immediate treatment if skin is broken or leaking. Và cần điều trị ngay nếu da bị nứt hoặc là bị rò rỉ. Inflamed skin treated early can halt progression and worsening of the disease. Và nếu viêm da mà được điều trị sớm thì có thể ngăn chặn được bệnh tiến triển xấu hơn. Leaking skin ulcers can be treated with wet compresses. Và các vết loét da bị rò rỉ thì có thể được chữa bằng nén ép ướt. Training patients on application of the layered compression bandages to protect the skin and maintain blood flow is a very good way of decreasing the burden on the local nursing staff. Và ta có thể giảm được gánh nặng của bệnh tật lên các cán bộ y tế ở cộng đồng. Nếu ta có chỉ dẫn bệnh nhân cách sử dụng băng nén ép thế nào để có thể bảo vệ da và duy trì dòng chảy máu. My conclusions. Và đến với các kết luận của bác sĩ. All venous ulcers do not require systemic antibiotics. Đầu tiên là không phải tất cả các vết loét do tĩnh mạch thì đều cần kháng sinh toàn thân. Grade of the venous ulcer, underlying health conditions and risk factors must be considered for using systemic antibiotics or antibacterial agents. Và cấp độ của vết loét, tình trạng bệnh nền của bệnh nhân và các yếu tố nguy cơ của bệnh nhân đều là các yếu tố cần được cân nhắc khi ta xem xét sử dụng thuốc kháng sinh toàn thân và các tác nhân kháng khuẩn khác. Use of topical antiseptics, dedicated dressings, as well as necrotic tissue debridement may be necessary. Và có thể cần thiết là ta sử dụng các chất kháng khuẩn ở trên da và các băng dán chuyên biệt và cũng như là sử dụng cách làm sạch tế bào chết. Choice of fabric and fitting size of compression garment is necessary. Và cũng cần thiết là ta lựa chọn vải và kích thước vừa vặn cho bệnh nhân. Climatic conditions must be assessed while considering comfort and compliance by the patient. Hot, humid climates pose discomfort, aids bacterial colonization, and can worsen the disease progression due to poor compliance. Và ta cũng cần cân nhắc các yếu tố về khí hậu để đảm bảo là bệnh nhân tuân thủ với chữa trị và có được sự thoải mái. Thì khí hậu nóng ẩm thường khiến cho việc nén ép khó chịu hơn và khuyến khích sự xâm nhập của phát triển của vi khuẩn và làm xấu đi tiến triển do bệnh nhân không tuân thủ tốt. Careful consideration of all the factors, including patient education, is necessary. Và kết luận là ta cần cân nhắc kỹ lưỡng các yếu tố trên cộng với việc giáo dục tốt cho bệnh nhân. Aids to increasing compliance. Và đây là một số cách ta có thể dùng để bệnh nhân có thể tuân thủ cách điều trị hơn. And this is important in economically and climatically challenged areas of the world. Và những cách này thì có thể ứng dụng tại những nơi có điều kiện khí hậu khắc nghiệt cũng như là có điều kiện kinh tế xã hội không tốt. Use of local emollients, lotions and powders. Đầu tiên là ta có thể sử dụng các thuốc làm mềm cục bộ và thuốc rửa và các loại bột. One can use compression wraps instead of stockings. Ta cũng có thể sử dụng các băng quấn nén ép thay vì sử dụng vớ. And I have been talking to the industry for quite some time now that separate foot and leg components should become the standard of supplying our patients. Và bác sĩ đã có trao đổi
biệt là cần thiết cho bệnh nhân? This is my bibliography that we have used in this presentation. Và đây là các nguồn mà bác sĩ đã sử dụng trong bài thuyết trình. Thank you very much. That's the end of my talk for today or this evening. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Đây là kết thúc của bài thuyết trình tối nay của bác sĩ. So, I will be happy to take any questions. Và bác sĩ có thể trả lời các câu hỏi mà mọi người có thể gửi vào trong một chat. Các bác sĩ và các bạn sinh viên cũng có thể unmute, tắt mic của mình để hỏi câu hỏi cho bác sĩ ạ. Janet, there's a question in the chat if you want to take a look. Hello, doctor. There is one Yes. person in our audience that asked if you could clarify more about the techniques that we use to compress. The best technique to use initially is bandages, compression wrappings. Và câu hỏi có thể là bác sĩ có thể nói rõ hơn về kỹ thuật nén ép không? Thì bác sĩ nói đối với kỹ thuật nén ép mà ta có thể sử dụng tốt nhất vào ban đầu là sử dụng băng dán. 2-layer or 4-layer compression bandages is what we initially start using. Và thường thì ta bắt đầu với 2 hoặc là 4 lớp băng dán nén ép. I hope this answers your question. And the next question is asking how much is the force of compression? That's a very good question. Và câu hỏi là lực nén ép cần sử dụng là bao nhiêu? You should start with the highest compression particularly when you're using your own wrapping. Use the highest compression that the patient can tolerate and make him sit around or walk around for about half an hour to 1 hour. And then, if required, you can either loosen it, but use the highest compression that you can. And so that should be about 28 to 30 millimeters at least. Và đối với câu hỏi này thì bác sĩ đã trả lời là ta có thể sử dụng lực nén ép cao nhất mà bệnh nhân có thể chịu được và giúp cho bệnh nhân đứng lên đi lại khoảng 30 phút đến 1 tiếng. Và nếu có vấn đề thì ta có thể nới lỏng từ từ ra. Và lực cao nhất mà ta sử dụng ban đầu thì khoảng từ 28 tới 30. Thank you. And the next question is, when you consider the condition of infection that worsens because of compression, then how do we modify this, or should we get rid of the compression? The best thing to do at that time is to modify your local antimicrobial. Và đối với and maybe start thinking about using systemic antibiotics. Đối với câu hỏi là khi nghĩ đến tình trạng nhiễm trùng nặng lên do nén ép thì ta điều chỉnh như thế nào hay là ta bỏ nén ép? Thì bác sĩ đã trả lời là đối với trường hợp nhiễm trùng nặng hơn thì điều đầu tiên mà ta cần cân nhắc
là thay đổi loại kháng sinh hoặc là tác nhân khuẩn được sử dụng cục bộ, và cũng có thể cân nhắc sử dụng thuốc kháng sinh toàn thân. Send your bacterial study immediately so that by the time the results will come, you know which systemic antibiotic to use. Và ta có thể tìm hiểu về điều này trước, để khi mà có kết quả xét nghiệm thì ta biết được ngay là cần sử dụng loại kháng sinh toàn thân nào. Thank you. Cảm ơn câu hỏi ạ. One of our audience thanked you about the talk and asked if you could show a few pictures of the techniques that you have done on your patients. Yeah, that's something that we have tried to. I mean, that's a good request. The problem is that we have to take separate permissions, and there are privacy issues. But I make a video on that with proper consent, and Medisetter can help me then post that video for the sake of further knowledge. But I will have to take special permissions from the patient for that. My apologies for about that. Và câu hỏi là về việc bác sĩ có thể cho một vài hình ảnh về kỹ thuật mà bác sĩ đã triển khai trên bệnh nhân. Thì bác sĩ đã trả lời là bác sĩ rất tiếc là hiện tại thì chưa có các hình ảnh này, bởi vì còn cần sự ưng thuận của bệnh nhân, cũng như có những vấn đề về bệnh nhân. Nên tuy nhiên là hiện tại không có, nhưng bác sĩ có thể tổng hợp thành một video và Medisetter có thể giúp gửi đến khán giả của chúng ta hôm nay. Các bác sĩ, các bạn sinh viên có thể tham gia Facebook group ở mục chat để mà mình có thể truy cập tới những cái thông tin như vậy trong tương lai. And another part of this question also asked if the compression should be done right at the surface of the trauma or above it. No, the foot and the leg have to be compressed just as you would do for any regular patient. So don't worry about where the ulcer is. Và câu hỏi là việc nén ép thì được thực hiện ngay trên bề mặt tổn thương hay phía trên. Thì bác sĩ đã trả lời là ta không cần lo lắng về điều này, bởi vì việc nén ép cẳng chân và bàn chân thì sẽ tương tự giữa các bệnh nhân khác nhau. Nên ta không cần lo lắng là đặt ở phía trên bề mặt tổn thương hay phía trên. Cover the ulcerated area also with compression. Và ta có thể cân nhắc việc là sử dụng băng để lấp luôn cả bề mặt vết thương bằng việc nén ép. Thank you. There is one question. How long should we maintain the compression in a day? I mean that should we apply that treatment all day long? Yes, the compression should start all day long, and at night, while the patient is flat, they can use light compression or just a simple dressing on the ulcer. Và câu hỏi là ta nên sử dụng và nén ép bao lâu, có thể sử dụng cả ngày không? Thì câu trả lời của bác sĩ là có, và ta có thể sử dụng nén ép cả ngày. In cases of 4-layer compression or 2-layer compression, the compression can be left in place till you see strike through.
Sorry, could I ask for confirmation? What was your last words? It was disconnected. It's strike through. Strike through. Yes. That means that the exudate comes onto the surface of the bandage. So you can keep a bandage till you see the exudate coming to the surface of the bandage, which could be 3 days, 4 days, 5 days. So you can keep them continuously on. Và đối với câu hỏi là vẫn là câu hỏi ta có thể sử dụng nén ép cả ngày được không, thì bác sĩ đã trả lời là có thể. Và đối với trường hợp sử dụng nén ép 2 hoặc là 3 lớp băng dán thì ta có thể để ngay cả khoảng 3 đến 4 ngày, hoặc là cho tới khi mà ta thấy các dịch ở trong tổn thương bị rò rỉ ra ngoài. Thank you. There is also a question about how could we measure the pressure or the force? Is there any specialized equipment for this? Yes, there are special devices. I think Medi has a special device by which you can measure the pressure on these underneath the stockings. But I think it's like a strip which can measure the pressure, or there are certain sensors available that you can place underneath the on the skin and wrap around your bandage. Bác sĩ trả lời câu hỏi là kỹ thuật đo lực nén ép như thế nào. Thì theo bác sĩ có các dụng cụ này trên thị trường, thì có các dụng cụ khác nhau, như là các loại dụng cụ đo mà ta có thể đặt ở dưới, ở trên da, và băng dán trên đó có thể đo được lực mà ta đang nén ép là bao nhiêu. Thank you. And the next question is, the compression force with elastic tape is not even. Is there any way to fix this? Probably you have to, this is something that one has to learn on their own. So I understand that there is some subjectivity to it, but this comes by experience and by training. Và đối với việc lực nén ép bằng băng chung không dàn đều được, thì bác sĩ đã trả lời rằng tuy là đây là một điều khó để làm, nhưng cần có thời gian để luyện tập và phụ thuộc vào trình độ của cán bộ y tế. There are certain elastic compression bandages that have certain ways of showing that the pressure is adequate. There are certain symbols, like there is a square and it has to become a rectangle. So there are certain ways that the companies do this, but it is basically more about training. Và cộng thêm thì một số nhà sản xuất có để một số ký hiệu để ta có thể biết rằng lực ép là đủ chưa và có đều không. Chẳng hạn như là một ký hiệu hình vuông mà khi trở thành hình chữ nhật, tức là lực ép đã đủ. Thank you. And there's another question. In terms of compression technique, should compressive force be reduced from distance to near, or equal for all sections of the leg and as well as the foot? The highest compression should be on the lower leg. So, and then as you go higher and higher, decrease the compression a little bit, but you can still have the same compression all over the leg. Về kỹ thuật nén ép thì lực nén ép có nên giảm dần từ xa đến gần hay bằng nhau cho tất cả các đoạn của bàn và cẳng? Thì bác sĩ đã trả lời rằng có thể giảm dần lực nén từ dưới lên,
nhưng cũng có thể không có vấn đề gì nếu ta có sử dụng lực ép bằng nhau cho các đoạn. And another question is sorry. There was a previous question as to about how would you know about the pressure, and this is where your training and experience and everything comes in. Và cũng như là có câu hỏi trước về làm thế nào để biết được áp lực đã đủ chưa, thì bác sĩ đã trả lời rằng thì cũng tương tự trong trường hợp này, việc biết được áp lực bao nhiêu và đủ chưa là dựa vào trình độ và kinh nghiệm. Thank you. And in compression technique, when using tape, should we use cotton as a cushion between the skin and the tape? Yes, very good idea. Và câu hỏi là trong kỹ thuật nén ép sử dụng băng dính thì có thể nên sử dụng bông cotton để làm một lớp đệm giữa da và băng dính không? Thì bác sĩ trả lời là có, và đây là một ý kiến hay. Thank you. And if the ulcer is due to varicose veins in the ankle, is it effective to use compression? Yes. Và câu trả lời của bác sĩ là đối với leg do tình trạng giãn tĩnh mạch chi dưới ở vùng mắt cá chân thì sử dụng nén ép là có hiệu quả. Essentially, compression should be starting from the proximal part of the foot, going all the way up to the knee joint. Và trong các trường hợp thì ta thường nén ép sẽ bắt đầu ở vùng gần nhất của chân và đi lên cho đến đầu gối. Thank you. And is it possible to combine VAC technique with compression? I didn't understand PAC. Is VAC? Oh, vacuum. Okay. Oh, the vac. No, this has to be done separately, because to combine simply vac as well as doing compression, it depends upon the design of the device. So if you can use compression together with the vac, that is fine. Otherwise, you have to keep the leg of the patient elevated after the application of the vac. Đối với câu hỏi là có thể kết hợp hút liên tục vac với nén ép không, thì bác sĩ là trả lời là có thể, nhưng ta cần giữ cho tư thế chân của bệnh nhân ở phía trên. Thank you. And another question is, what is the indication for compression for these ulcers? Does it depend on the size of the trauma? Any ulcer in superficial venous reflux, or for that matter, any ulcer that one suspects or confirms that it is from venous insufficiency, such an ulcer should be compressed, or such a leg should be compressed. Và câu hỏi là chỉ định liệu pháp áp lực điều trị leg có phụ thuộc vào kích thước tổn thương không? Thì bác sĩ đã trả lời là cho dù trong trường hợp nào mà ta đã có thể chắc chắn là tổn thương là do tĩnh mạch bị trào ngược lại, thì đều có thể sử dụng phương pháp điều trị bằng nén ép. Thank you. And one question also asked, except from
the conditions due to veins. Can this compression technique also be used in other indications, such as the foot, because of infections due to diabetes? If there is edema, yes, and if the arterial inflow is all right, then one can use compression to decrease edema. Otherwise, this is slightly out of the context, but I will still do my best to give you an answer. Và câu hỏi là ngoài giãn tĩnh mạch nông chi dưới thì kỹ thuật này có thể sử dụng trong các chỉ định khác như là bàn chân bị nhiễm trùng đái tháo đường không? Thì bác sĩ đã trả lời là có thể. Nếu như là bàn chân bị nhiễm đái tháo đường có bị phù nề và dòng chảy ở động mạch ổn. If the patient has only venous insufficiency, then compression is appropriate. Và nếu như các điều này ổn và bệnh nhân chỉ có dòng chảy tĩnh mạch không tốt thôi thì ta có thể sử dụng nén ép này. However, if there is arterial insufficiency, then you have to be careful and use compression with less pressure, and you will understand over time. So when you have arterial insufficiency, then use pressure of less than 20 millimeters. Nhưng mà nên cân nhắc nếu bệnh nhân cũng có dòng chảy ở động mạch không đủ, và trong trường hợp dòng chảy ở động mạch không đủ mà vẫn muốn sử dụng nén ép thì nên sử dụng áp lực dưới 20 mm thì ngưng. And the next question is the endovenous ablation therapy in the ulcers due to the vein condition in lower leg. Should it be used at the same time with compression or after the ulcer has already healed? Early use of endoablation techniques have found to shorten the time of ulcer healing. So use endovenous techniques as soon as the infection is under control. Và đối với câu hỏi là điều trị đốt tĩnh mạch trong loét do suy tĩnh mạch chi dưới nên thực hiện cùng lúc với nén ép hay sau khi vết loét đã lành, thì bác sĩ đã trả lời là các nghiên cứu về điều trị đốt tĩnh mạch thì cho thấy là nó làm ngắn thời gian làm lành của vết thương, nên sử dụng ngay sau khi vết loét đã được lành. Thank you. Các bác sĩ và các bạn sinh viên có câu hỏi cho bác sĩ không? Hiện tại trên màn hình là bản khảo sát ý kiến về buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Bản khảo sát này sẽ hoàn toàn ẩn danh. Các bác sĩ và các bạn sinh viên vui lòng trả lời câu hỏi trên màn hình theo mức độ hài lòng từ 1 tới 5. 1 là chưa hài lòng và 5 là rất hài lòng. Medic đều mong muốn có thể đem tới trải nghiệm tốt nhất cho khán giả và các buổi khảo sát tới. Xin mời các bác sĩ và các bạn sinh viên tham gia đánh giá.
So thank you, Doctor, for sharing with our Vietnamese physicians and medical students very informative session. We very much appreciate your time and effort with us. Xin cảm ơn các bác sĩ và các bạn sinh viên đã có mặt trong hội thảo ngày hôm nay. Để tham gia các hội thảo tương tự, các bạn có thể tham gia vào nhóm liên kết bác sĩ Medicare, link để ở phần chat. Thank you for having me. Medicare, xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại các bạn trong những buổi hội thảo tiếp theo. Thank you again, Dr. Patel and Thank Jeanette, you. for joining us Thank today. you very much, and thank you for the team at Medicare for having me. And I will look forward to being with you again, and hope that this was well appreciated, because I didn't understand the Vietnamese language part. So anyway, please, I would be looking forward to the feedback. Thank you very much. Thank you, Doctor. Thank you. Thank you, everyone. See you in our next webinar.